Trong những năm tháng chiến tranh khốc liệt, biết bao người đã ngã xuống giữa rừng sâu, đồng rộng, không một nằm mộ, không một lời tiền biệt. Họ ra đi trong lặng lẽ, để lại sau lưng tiếng vọng bi thương và những câu chuyện ly kỳ về hồn ma vọng nhân. Người dân kể rằng, vào những đêm khuya vắng lặng, giữa làn sương mộ bằng lăng, thấp thoáng bóng người mặc quân phục cũ kỹ, khuôn mặt mờ nhạt, ánh mắt u uất như tìm kiếm điều gì chưa trốn. Có người đi rừng khiêng củi, chợt nghe tiếng bước chân lần trong gió, hay thấy dấu vết lạ trên nền đất ẩm. Những linh hồn ấy không siêu thoát, mãi vật vượng giữa nhân gian, khát khao được nhận về một nén hương, một lời cầu nguyện, một nắm mộ để yên nghỉ. Đó là nỗi đau còn dậy dứt, là ký ức mà chiến tranh để lại cho đất nước này.